Let's talk about your homework first of all. Speaking of the check-in stuff, I've noticed some common mistakes that most of you make. The first one, when we talk about countries and nationalities, alright? Nhiều bạn là có mắc cái lỗi ở cái phần này. Mình sẽ chú ý khi nào mình dùng Vietnamese, Australian mà mình nói về quốc tịch đúng không? Mình nói về người đúng không? Thì mình không được để Australian hoặc là Vietnamese như là một cái tính từ được. Nếu như là ngôn ngữ đúng không? Thì yeah, for example, I speak Vietnamese or I love my friend's Australian accent, Australian English, right? Because you know that in Australia they speak English. There is no such language as Australian, but there is like Australian slang, for example, Australian accent, stuff like that, right? So we cannot say Vietnamese. Either put the hoặc là mình cho the, đúng không? The Vietnamese, right, are very polite and friendly. Or mình sẽ cho thêm to people, right? Vietnamese people are this and that. Tức là mọi người phải nhớ là những cái từ Vietnamese, Australian, Italian, Russian, Chinese, whatever. Những cái đấy là những cái tính từ thì cũng như là luật với các tính từ thường đúng không? Mình cho the thì cái tính từ đấy nó trở thành danh từ của mình đúng không? Chẳng hạn như là rich là giàu đúng không? Rich people. Mình có thể nói rich people thành the rich đúng không? The rich thì cái từ của mình, cái tính từ của mình nó biến thành một cái danh từ. Thì same here. Right, same here, mình sẽ chú ý một tí. Với những tình huống các quốc tịch mà kết thúc bằng AN ấy, Australian, Canadian, Ukrainian, thì mình có thể cho thêm S thì cái từ đấy biến thành người luôn. Australians thì được, nhưng mà sẽ không có cái form là Vietnamese gì đó, or chẳng hạn như là có những quốc tịch là nó sẽ có đuôi ish chẳng hạn đúng không? British, Polish, Finnish thì mình cũng sẽ không thể Finnish or something like that. Right? Thì những cái này là những cái luật cơ bản. By the way, nếu mà nói về quốc tịch đúng không, thì nó sẽ có vài những cái tình huống mà kiểu nó không theo cái luật gì đúng không? Việt Nam, Vietnamese, những cái Chinese, Americans, Canadians. Nhưng mà ví dụ như là người Thái thì mình sẽ nói là như thế nào? Rất là dễ. Người Thái. Yeah, just Thai. Trong như tiếng Việt là Thai, right? Thai people, for example. But I love Thai food, chẳng hạn thích đồ ăn Thái Lan. Có một cái mà nó còn không chỉ không theo luật gì mà nó là một cái từ hoàn toàn khác. Ai biết người Hà Lan, nói đến người Hà Lan thì là gì? Hoặc tiếng Hà Lan. Who knows? Holland. Holland là Hà Lan, nhưng mà người Hà Lan sẽ là gì? Yeah, bạn nào đang nói? Correct, Dutch. Yeah, Dutch nhá. Thì kể cả tiếng Hà Lan nó sẽ là Dutch đúng không? Và mọi người chú ý là trong tiếng Anh người Hà Lan sẽ là Dutch people. Mình sẽ lưu ý là tất cả những cái tên đất nước và quốc tịch mình sẽ phải viết chữ Hoa. Right? This is also a rule, something that you should remember. Đấy, và cũng có vài những cái tình huống khác, chẳng hạn người Philippines sẽ là gì? Who knows? Filipino. Yeah, Filipinos, ví dụ là như thế. Right, and ở châu Âu có nhiều nước nó cũng sẽ khác, nhưng mà những nước đấy không phổ biến. Probably you don't need that. I have a friend from Slovakia, so she's a Slovak friend, right? Or there are some cases when you can use like both, so pay attention to this part. Okay, đấy, cái đấy mình lưu ý luôn và nhớ luôn, không mắc đoạn này nữa nhé. Cái này thì mình biết là mình sẽ vẫn chỉnh rất là nhiều, đó chính là cái việc sử dụng số nhiều, đúng không? Khi nào mình nói về những cái thứ chung, for example, people make mistakes, mình sẽ không nói là people make mistake, đúng không? Mình nói chung là những cái lỗi chứ không chỉ một, especially if you talk about people, right? You can read books, right? For example, to learn more about the culture. Again, nói chung mình sẽ nói ở trong số nhiều, mình sẽ nói là đọc một quyển sách, right? You can read books, watch movies, watch documentaries and stuff like that. So pay attention to this part. Có một bạn mắc cái đoạn này, và trước đây khi mình dạy các bạn Việt Nam thì mình cũng thấy nhiều người nhầm cái này. Almost có nghĩa là gì? Almost là gì? What is almost? Hầu như. Không phải hầu hết.
nó chỉ là hầu hết sẽ là almost all. Almost nó mới là hầu, tức là gần như. For example, I am nếu như bây giờ mình nói là I'm almost 18 chẳng hạn, thì mình sẽ nói là tôi chuẩn bị 18 tuổi, tôi gần 18 tuổi. Right? I'm almost 18. Thì khi nào cái câu mà mình nói hầu hết sẽ phải có thêm all. Mỗi almost nó chưa là hầu hết, right? So in case là hầu hết tất cả mọi người, you will have to say almost all people or almost all of the people, right? Almost people thì nó chưa là gì cả. So pay attention to this part. Cái đoạn này là cũng là sẽ dễ mắc, và nhớ một lần chú ý thì I think that you won't have this mistake anymore. This is probably one of like the most common mistakes that I've noticed that Vietnamese students make. So pay attention to this part, alright? Cái cách dùng such as, tức là mình sẽ chú ý chẳng hạn nhiều bạn dùng câu này và cũng nhiều bạn dùng luôn những cái cấu trúc từ trong bài đọc của mình cũng rất là hay. Như thế cũng nhớ luôn. For example, có mấy cái câu place high value on this or that, right? Mọi người, nhiều bạn dùng cái đấy, dùng những financial matters, appearance and relationships. Đấy, mọi người thấy chưa, họ dùng trong số nhiều đúng không? Appearance thì mình không cho được vào số nhiều, mình nói về bề ngoài mà không đếm được. Right? And relationships, các mối quan hệ. Nói chung, thì khi nào mà mọi người nói là, for example, what to say that they don't ask, they value privacy. Xong rồi, such as financial matters, appearance, thì ở đây đang thiếu cái gì? Đây đang thiếu cái danh từ mà nó sẽ tổng hợp tất cả những cái thứ mà mình chuẩn bị đưa ra. Vì là such as là mình dùng để đưa ra ví dụ hoặc là mở rộng thêm, đúng không? Thì mình chưa có cái danh từ mà nó bao gồm tất cả những cái này, thì mình phải cho nó trong tình huống này. For example, things, right? Privacy in things such as financial matters, appearance, right? Hoặc là chẳng hạn như nếu mà mình nói về các loại lĩnh vực, right? Privacy in areas such as, I don't know, economy, right? Politics, religion, something like that. Và một cái lỗi phổ biến nữa là on the internet. Mình dùng on, mình không dùng at, không dùng in. Và internet thì lúc nào cũng viết qua. And mình sẽ phải có thêm the ở đây, bắt buộc. On the internet. Yeah? I've seen it on the internet. Okay, so that is for that part. Alright. Mọi người có thắc mắc gì không về cái phần check-in? No? No questions? Okay, good. Then let's move on. Last time we've learned some tips on how to do the reading part, right, and the listening part. I know that from the first lessons it could be quite difficult for you, especially when you see the actual test. The reading passage in our textbooks are easier and shorter than the other texts. And sometimes I will give you some actual reading passages from IELTS tests so that you can get used to them. But before that, don't freak out, right? Especially those who never made a research on IELTS or something like that. Nhất là đối với những bạn mà lần đầu tiên chẳng hạn như là có va chạm với IELTS, đúng không? Thì nó có thể là khó, và có thể lúc đầu là chưa làm được đúng nhiều or something like that, thì mọi người cứ bình tĩnh, right? We have 5 months to go and you're challenging yourself. It's great. I think so. So for the reading task, với cái bài đọc vừa rồi, mọi người có làm được không? How was it? I think that riêng cái bài đọc ở trong cái chủ đề này nó khá là đơn giản, nó dễ hiểu ấy. Không phải đơn giản mà nó dễ hiểu. It's easy to understand, right? Even if you don't know all the words, it's quite easy to understand it. And your task in the reading passage is to place the right answers, right? Find it in the text, analyze everything in the first lessons. Alright, so let's nhưng mà lần trước mình cũng hứa là chắc chắn với cái bài culture shock vì là ở trên lớp mình chưa làm xong, đúng không? Là mình sẽ phân tích ra tại sao đáp án nó là cái này, tại sao nó là thế kia. Trước đấy thì trước khi làm cái việc đó, đúng không? Thì mình sẽ bắt đầu buổi từ một cái proverb, cái câu tục ngữ, đúng không? That
also has its equivalent in Vietnamese language. Trong tiếng Việt cũng có một cái câu tương tự như thế. And I want you guys to look at this and try to understand. Firstly, don't translate it in Vietnamese into Vietnamese. Đừng có mà dịch luôn sang tiếng Việt. But try to understand it first and explain how do you understand this proverb and what does it mean. Okay, so when in Rome, do as the Romans do. I know this sentence. You know this one, okay. If you go to for example, if you go to abroad and you know they each country have a rule or have a custom, and we have to respect that, and we have to follow that. We have to do this. Very good. Yeah, exactly. So basically they're saying in Rome, you understand that Romans are those who live in Rome, right? Rome is the capital city of Italy. So Hà Phương actually explains it very correctly and quite clearly, right? If you go to another country, you should respect their rules and their customs and follow them. And it doesn't matter if you agree with them or not, right? Because you're a guest in another country. So yeah, be respectful and do what people do there. So what do you think? Do you agree with this proverb? Here you can give examples. For example, like if you go to the temple, right? You should wear modesty, that's for sure. Or I'm not sure about the temples, but for example, if you go to the church, right? For women, the rule is that you should cover your head, right? And you should also cover your legs and everything. And that is a rule, and you should respect that. It's not like, oh, but it's a freedom of expressions, right? I want to wear shirt and tops in the church. Like that's just unacceptable. So I hope this is clear, right? A very good one to remember. Và kể cả trong phần nói, nếu như mọi người có câu hỏi đấy liên quan đến respecting cultures, nói về traditions, nói về du lịch, right? About traveling, đấy là cũng là một cấu trúc có thể dùng. Right? When in Rome, do as the Romans do. Và cái này nó là set rồi, nên ra mình sẽ không kiểu thay đổi, mình bịa ra một cái khác. Like, I don't know, when in Paris, do as the Parisians do. Like, don't do that. In the phrase, you have Rome and Romans, right? So, what is the equivalent in Vietnam? Trong tiếng Việt thì có cái câu gì nhỉ? Tương tự. Nhập gia tùy tục. Yeah, exactly. Chính là cái câu đấy. Thì thật ra là khi nào học những cái proverbs hoặc là học những cái idioms thì mọi người có thể thấy là các văn hóa thì thật ra là nó cái morals, những cái principles đúng không? Rồi nó cũng tương tự giống nhau nếu mà nói về đạo đức. Chỉ là nó hay ở cái đoạn là nó sẽ dùng những từ gì, nó sẽ ví với cái gì and stuff like that. Chẳng hạn như là trong tiếng Anh có cái câu it's all Greek to me. Greek là tiếng Hy Lạp đúng không? Khi nào mình nói ở đây mình viết cả câu luôn vì câu này nó cũng liên quan đến chủ đề này. Không phải liên quan đến chủ đề này, mà nói chung có thể rằng it's all Greek to me. Tức là cái này như là kiểu tiếng Hy Lạp đối với tôi có nghĩa là gì? Means I don't understand this. Like I look at it and I have no idea what does it mean, right? Thì trong tiếng Anh nó dùng từ Greek, nó dùng tiếng Hy Lạp. In Russian language, trong tiếng Nga thì hay thích ví với tiếng Trung Quốc vì nó rất là xa xôi. Với cả tiếng Nga chẳng hạn, right? Đấy, thì cái này cũng hay. Ở mỗi nước họ sẽ có cái ví dụ riêng của mình. Chắc chắn là đối với người Hy Lạp họ sẽ không dùng từ it's all Greek to me, right? So it makes sense. Also something that is interesting. I don't know if in Vietnamese language we have like something similar, but this is also a good word to remember. Và cái này cũng học được luôn cái từ Greek đúng không? Đấy, cũng không theo luật gì cả. Greece là đất nước, Hy Lạp đúng không?
Greek nó sẽ là tính từ của nó. Greek people, the Greek language. Yeah, it is like this. Also something good to remember. Greek culture, Greek salad. Hy Lạp phải có món salad rất là nổi tiếng. Greek salad, I love it. Okay, so let's see what else do we have. Let's look at this part, right? Thì mình kiểm tra cái phần này đi và sẽ phân tích cùng nhau. So I have the student's book here. This is something that we didn't have time last time. Lần trước mình đã học cái cách làm bài true, false, not given đúng không? Thường với bài true, false, not given là mình hay nghĩ giữa false và not given. Thì not given là mình đơn giản là nó không có thông tin về cái câu đấy và nó hay làm lừa, chẳng hạn như có cái câu nó đáp án là not given đúng không? Tức là nó có nhắc đến vài những cái, chẳng hạn như là Australian teachers will suggest alternatives to students rather than offer one solution. Câu này là gì nhỉ? True, false, and not given. False. False, true. Why is it true? Because a paragraph to line 4. This means that a teacher or course tutor will not tell a student what to do. Exactly, but we'll give them a number of options. Here you can see she is correct. This is the evidence, đúng không? Khi nào mà mọi người tìm được đáp án thì gạch luôn cái evidence, cái bằng chứng luôn cho mình để mình biết chắc chắn là mình đang làm đúng, đúng không? Và loại trừ được những cái thoughts khác linh tinh. Ở trong tình huống này thì họ dùng cái gì? Will suggest alternatives to students rather than offer one solution. Ở đây họ dùng cái từ gì? Tutor will not tell students what to do. Right, tức là sẽ không nói là phải làm cái gì, means like kind of one solution đúng không? Và cái từ number of options ấy thì nó là alternatives đúng không? Alternative về nghĩa đen thì cái mà có thể thay thế được, thì alternatives có nghĩa là nhiều các loại lựa chọn khác ngoài một cái truyền thống nào đó, traditional. Alternative thì nó cũng, nếu mà nó là một cái tính từ, nó hay được dùng như là những cái mà nó không truyền thống lắm. Ví dụ như là nếu mà nói về âm nhạc, nói về phim, nói về sách thì chẳng hạn như là nếu mà alternative music, khi nào mình nói về alternative music thì mình nói về những âm nhạc, những cái nói về nhạc không phải là nhạc pop, không phải nhạc jazz, tức là không phải những cái nhạc phổ biến, for example. Hoặc là thường mình thì nghe nhạc rock rất là nhiều, và nếu như mà có những ban nhạc mà họ không theo một cái loại rock nào cụ thể ấy, thì họ sẽ hay dùng cái từ đấy là alternative rock. Đấy, ví dụ là như thế. Or nếu như bây giờ mình đang nghĩ về một giải pháp cho một tình huống nào, một vấn đề nào đúng không? Và mình đang có đưa ra một cái solution, và bạn Chi chẳng hạn thấy không đồng ý với nó và hỏi do we have any other alternatives, chẳng hạn những cái khác mà mình có thay thế có thể dùng. Đâm ra alternatives ở đây là cái synonym, cái cách họ dùng synonyms với cả cái câu number of options. Và ở đây mình cũng có thể hiểu theo cái giọng điệu của cái câu này, của cái bài này, của tính chất này, của cả cái bài này đúng không, là nói là người Australia thì họ sẽ rất là đánh giá và tôn trọng cái freedom, cái independence đúng không? Thì cái việc là các cô giáo mà cho alternatives thay về chỉ dùng mỗi một solution thì nó cũng kinda implement that, right? Implies that, đúng không? Okay, thank you very much.